đó mà lọc ốc. Tốt không? Ở đây, xong ở đây. Cái gì? Hai món. Còn dương vừa lại chút chi vậy không? Bạn cha nó là đây. Thấy không? Miên rồi. Cari kopi.
Có thằng phê về tàu tới cái lúc đó. À đây. Giờ bay sân bạc chưa mà trong đêm. Gì chứ mà? Trong đêm nó bay sân bay hôm nữa bay bạc mong chưa biết về bạc tàu này. Con lấy cái bò, ăn cái gì?
bay mơn Video